Studio. Và ngày hôm nay thì mình xin phép được làm cái video này để hướng dẫn các bạn cách live trực tiếp trên điện thoại bằng sao card XXK10 cũng như là tất cả các sao card thu âm hát karaoke online khác. Và bản chất vấn đề ở đây thì các bạn có thể hiểu là chúng ta lấy âm thanh từ đầu ra của sao card và quay trở lại vào đường mic của điện thoại bằng một sợi dây cáp. Và tất cả các cách live mà các bạn có thể xem trên YouTube hay là ở nhiều nơi bán đều giống nhau, đều sử dụng một sợi dây chuyển đổi để lấy âm thanh từ sao card và đường mic của điện thoại. Nhưng cái mấu chốt vấn đề ở đây là chất lượng sợi dây dẫn nó có đủ tốt để cho các bạn một âm thanh trong trẻo, không tạp âm, không hú, không ù, không rè không. Và đó cũng chính là câu trả lời cho những câu hỏi mà gần đây có rất nhiều bạn inbox cũng như là alo hỏi mình. Đó là các bạn hỏi là tại sao mình sử dụng sợi dây cáp mua ở chỗ này, mình sử dụng cục live mua ở chỗ kia mà không thể hát có âm thanh chất lượng tốt được, nó bị rè, bị hú hay là bị ù. Chính vì vậy nên là hôm nay Nam Studio quyết định là làm cái video này để giải đáp toàn bộ thắc mắc cũng như là giới thiệu đến các bạn một sợi dây cáp có chất liệu tốt, chất lượng chuẩn để giúp các bạn live có được âm thanh trong trẻo. Trước mắt các bạn là sợi dây cáp live của Nam Studio. Sợi dây có 3 màu, màu đen, màu hồng và màu xanh. Thì đầu màu hồng mình sẽ cắm vào sao card để lấy âm thanh từ sao card. Đầu màu đen mình sẽ cắm vào điện thoại để thu lại âm thanh từ sao card. Và cuối cùng là đầu màu xanh mình sẽ cắm vào đằng sau chiếc sao card để khi mình nói chuyện FaceTime hay là nói chuyện với người thân qua điện thoại thì mình sẽ nghe được giọng của họ. Và sau đây thì mình sẽ cắm thử cho các bạn xem vào trực tiếp trên điện thoại mà mình đang quay này. Đầu tiên thì mình sẽ cắm đầu màu hồng vào đầu ra của sao card. Đây, chính là mình cắm vào đây. Cắm vào điện thoại. Mình xin phép đặt điện thoại xuống để cắm sợi màu đen này vào điện thoại. Nghe thấy giọng mình qua chiếc sao card chưa ạ? Có tiếng vang chưa ạ? Alo, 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 alo. Rồi bây giờ mình sẽ bật nhạc để các bạn nghe âm thanh của nhạc. Màn đêm buông thật mau, giờ em đang ở đâu? Người ơi, anh nhớ em thật nhiều. Ở nơi phương trời xa, cầu mong em sẽ nghe được lời anh, thật lòng xin lỗi em. Vừa rồi thì mình đã hướng dẫn xong cách để các bạn kết nối sao card AOX K10 vào điện thoại. Và có thể là mình hát không hay, nhưng mà có lẽ là các bạn cũng đã cảm nhận được âm thanh trong trẻo của sợi dây cáp này khi mà âm thanh đi qua nó. Thì để đặt hàng cũng như là biết thêm thông tin chi tiết thì các bạn có thể liên hệ với mình qua số điện thoại 098. Bạn liên hệ qua mình số điện thoại 0935958016. Và jack này là mic nha các bạn. Đây là tai nghe. Đây màu đen tai nghe này. Đây dây này dây line nha các